Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi mini để đựng đồ lặt vặt như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu này mình sử dụng đó là len miêu bò nặng 5 gram một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có một cuộn len màu hồng và một ít len màu trắng. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 4 mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần đáy túi. Và để móc được phần đáy túi, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên. Và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 15 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 15 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích nữa. Sau đó thì bỏ qua chân mũi đầu tiên, đâm kim móc vào chân mũi thứ hai và móc lên một mũi móc đơn chữ X. Và để móc mũi móc đơn chữ X, trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ hai, để len phía dưới kim móc, dùng kim móc kéo len qua và móc lên một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã có được một mũi móc đơn chữ X thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên mũi móc đơn chữ X thứ hai, và cách móc sẽ tương tự giống như là mũi móc đơn chữ X thứ nhất mình đã hướng dẫn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn chữ X, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 15. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên này và móc lên một mũi móc đơn chữ X. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ hai và móc lên một mũi móc đơn chữ X tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn chữ X cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, với các dòng còn lại các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ được giữ nguyên là 15 chân mũi. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 5 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 5 rồi thì các bạn đã móc xong phần đáy túi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi. Thì ở phần đáy túi này gồm có 4 cạnh, và để móc phần thân túi thì các bạn sẽ móc từ cạnh thứ nhất đến cạnh thứ hai, qua cạnh thứ ba và cuối cùng là cạnh thứ tư. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cạnh thứ nhất trước nha. Và ở cạnh thứ nhất này mỗi một dòng sẽ tương ứng với lại là một chân mũi, và các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn chữ X. Và ở đây có tổng cộng là 5 chân mũi thì các bạn sẽ móc lên đủ là 5 mũi móc đơn. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn chữ X. Như vậy là các bạn đã móc xong cạnh thứ nhất rồi. Tiếp theo đó là đến cạnh thứ hai là gồm có 15 chân mũi. Thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn chữ X. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ hai nha. Tiếp theo nữa là đến cạnh thứ ba thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là cạnh thứ nhất mình đã hướng dẫn. Sau đó là đến cạnh thứ tư thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là cạnh thứ hai mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất của phần thân túi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 40 chân mũi. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Sau đó thì bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn chữ X, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ hai.
Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, với cái dòng còn lại các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 40 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 14 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 14 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân túi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần nắp túi. Và để móc được phần nắp túi, trước hết đó là các bạn cần phải xác định được vị trí mà các bạn móc phần nắp túi nằm ở phần miệng túi, cụ thể là nằm từ chân mũi thứ 28 cho đến hết chân mũi thứ nhất. Và sau khi mà các bạn đã xác định được vị trí rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bắt đầu móc phần nắp túi cho mình. Thì để móc trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 28 này, dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi thứ 28 này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần nắp túi. Và để móc trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, tiếp tục đâm kim móc vào chân mũi thứ 28 và móc lên một mũi móc đơn chữ X. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn chữ X cho đến hết chân mũi đầu tiên thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ nhất rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số chân mũi do các bạn đang có là 14. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn chữ X. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, với các dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ nhất và dòng thứ hai như mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ được giữ nguyên là 14 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 6 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 6 rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 7. Và bắt đầu từ dòng thứ 7 này trở đi, mỗi một bên phần rìa các bạn sẽ giảm đi một chân mũi, và cụ thể cách giảm mũi sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua lần thứ nhất. Sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi thứ hai, kéo lên qua lần thứ hai. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo lên qua 3 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong một chân mũi rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào các chân mũi còn lại và móc lên các mũi móc đơn chữ X cho đến khi nào mà còn lại 2 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 7 và còn lại 2 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi một chân mũi ở chân mũi thứ 13 và chân mũi thứ 14 này, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là phần rìa phía bên tay phải mình đã hướng dẫn. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 7 rồi, và tổng số chân mũi do các bạn đang có là 12. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 8, và cách móc dòng thứ 8 sẽ tương tự giống như là dòng thứ 7 mình đã hướng dẫn. Đó là mỗi một bên phần rìa các bạn sẽ giảm đi một chân mũi, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 8 nha. Như vậy là các bạn đã móc xong phần nắp rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền nắp. Và để móc được phần viền trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 27 này, sau đó thì dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi thứ 27 này cho mình.
Và phần nắp này gồm có 3 cạnh. Để móc được phần viền thì các bạn sẽ móc từ cạnh thứ nhất đến cạnh thứ hai và cuối cùng là cạnh thứ ba. Thì ở cạnh thứ nhất này mỗi một dòng sẽ tương ứng với lại là một chân mũi, và ở đây có tổng cộng 8 dòng thì các bạn sẽ móc lên đủ là 8 mũi móc đơn chữ X. Tiếp tục đến cạnh thứ hai là gồm có 10 chân mũi thì các bạn sẽ móc lên đủ 10 mũi móc đơn chữ X. Sau đó là đến cạnh thứ ba thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là cạnh thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ ba nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ ba rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ hai của phần thân, kéo lên qua và móc một mũi dời. Sau đó thì các bạn sẽ kết liên lại cho mình. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất của phần viền. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi sang len màu trắng, móc lên dòng thứ hai của phần viền. Và để móc dòng thứ hai, trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 26 của phần thân. Sau đó thì dùng len màu trắng và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi thứ 26 này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Sau đó thì kéo lên ra một đoạn, quấn lên quanh kim lần thứ nhất, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua lần thứ nhất, quấn lên quanh kim lần thứ hai, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua lần thứ hai. Sau khi đã có 5 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo lên qua 5 đầu len này cho mình. Tiếp tục đó là các bạn sẽ bỏ qua chân mũi thứ hai, đâm kim móc vào chân mũi thứ ba và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã có được họa tiết thứ nhất rồi. Với các họa tiết còn lại, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là họa tiết thứ nhất mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết chân mũi cuối cùng của cạnh thứ ba thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của cạnh thứ ba rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ ba của phần thân, kéo lên qua và móc một mũi dời. Sau đó thì các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ khâu một cặp nút nam châm vào phần thân túi và nắp túi. Sau đó thì các bạn sẽ bước vào bước cuối cùng, đó là các bạn sẽ tạo phần nơ và các bạn sẽ gắn phần nơ vào phần nắp túi. Và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Sau khi mà các bạn đã gắn xong phần nơ rồi thì như vậy các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi mini để đựng đồ lặt vặt như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.